Không chỉ là testnet, Taj Mahal qua InterLink là một sự kiện ngon về tương lai. Đây là bước chiến lược, sai đông netang vùng sắc vượt qua mọi thách thức. Với bao mặt hàng giàu và khả năng morong vượt trôi, chúng tôi xin hi lại quy tắc qua thị trường. Tu thai chín gen song InterLink mang blockchain ra khối lý thuyết vào thế giới thực. InterLink không chỉ tham gia cuộc đua, chúng tôi giang tạo ra tương lai. Hãy cùng nào sai đẳng.